Soja bị đưa đi cải tạo, trong nhà cũng yên hơn được chút, nhưng rắc rối mới chỉ bắt đầu. Con trai lớn bế cặp xong sinh ra than với ông bố chồng. Anh nói Soja không có ở nhà, mà ba mẹ chồng cũng không trông giúp, thế là việc chăm hai bé đều dồn hết cho anh, nên anh mệt và đau đầu lắm. Anh mong bà mẹ chồng trông giúp một bé. Bà mẹ chồng nói, mình lớn tuổi rồi, không còn sức trông trẻ nữa. Ông bố chồng bảo con trai lớn cố gắng vượt qua giai đoạn này, vì đưa Soja đi như vậy cũng là bất đắc dĩ, không còn cách nào khác. Do Soja ở nhà suốt ngày gây chuyện, cho cô ta vào đó tự chấn chỉnh một thời gian, cũng là hợp lý. Ông còn nói, tầm 10 ngày nửa tháng, khi Lashima rút giấy tờ, thì gọi cảnh sát cho Soja về, đến lúc đó sẽ thả cô ta ra. Con trai lớn nói, ông bố chồng nói thì nhẹ nhàng, nhưng 10 ngày nửa tháng đó, chẳng lẽ anh phải tự chăm hai bé hết sao? Anh chịu không nổi. Sau đó con trai lớn gọi Lashima ra, muốn cô ấy phụ trông song sinh. Lashima nói, Soja từng nhốt mình vào tủ lạnh, giờ lại bắt cô trông con của Soja, thì cô sao mà đồng ý được? Con trai lớn nói, chính Lashima là người ký giấy, đẩy Soja vào đó, thì con của Soja cô cũng nên phụ một chút. Nếu cô không trông giúp, thì gọi cảnh sát, đưa Soja về lại đi. Lashima vẫn không đồng ý. Ông bố chồng nói, ông cũng không muốn thả Soja ra ngoài, nhưng song sinh thì vô tội, mong cô trông giúp vài hôm. Nhưng Lashima vẫn từ chối. Anh cầm bình sữa đến nói với Lashima, mong cô suy nghĩ giúp anh một chút, vì ông bố chồng và bà mẹ chồng đều già rồi, không thể trông hai bé, mà song sinh thì còn quá nhỏ, không thể bỏ mặc được. Anh thì chỉ có một mình, không thể xoay nổi hai bé cùng lúc. Rồi con trai lớn kéo Lashima vào phòng ngủ. Vừa vào đến nơi, anh chỉ vào hai bé đang ngủ và nói, em ở trông bé này nhé. Lashima nói, cô không trông bé nào cả, anh cưới Soja thì phải tự chuẩn bị tinh thần chăm con. Con trai lớn nói, cô là vợ của anh, cũng nên chia sẻ cho anh một phần, hai đứa không thể bắt anh lo hết. Nói xong anh đi ra ngoài, Lashima cũng đi theo. Cô nói với con trai lớn, không phải cô cố tình không giúp chăm song sinh, mà vì cô còn phải nấu cơm, làm việc nhà. Cô cũng mong con trai lớn nghĩ cho mình. Soja bị đưa đi rồi, cả nhà lại tranh cãi chuyện trông song sinh. Ai cũng nói lý do của mình, đều cho rằng mình không thể làm. Lashima thì lý do cũng rất rõ, vì cô ấy có quá nhiều việc, hàng ngày vừa nấu ăn vừa dọn dẹp, còn phải chăm con của mình nữa. Ông bố chồng cũng có lý do, ông nói chân cẳng không tiện, đi lại còn khó, thì sao chăm trẻ được. Đến lượt ba mẹ chồng, bà nói, cả đời đã lo cho nhà này rồi, giờ tuổi cao, cũng muốn được nghỉ ngơi. Con trai lớn nghe ai cũng có lý do, nên thấy tranh luận cũng không đi đến đâu. Anh cầm bình sữa pha cho song sinh, vì các bé còn quá nhỏ, không thể để đói được. Đúng lúc con trai lớn pha sữa, Lashima cũng vào bếp nấu ăn. Con trai lớn nói, dù Soja có làm mọi thứ rối lên, nhưng song sinh thì không có lỗi gì, không thể vì bực Soja mà để hai bé chịu thiệt. Nếu thật sự không ai trông song sinh, thì Lashima viết giấy bỏ qua, để đưa Soja về chăm con. Nhưng Lashima không đáp. Ông bố chồng cũng quay sang khuyên Lashima. Ông nói, song sinh còn quá nhỏ, không thể thiếu mẹ. Ông biết Lashima hiền và có lòng, mong cô nới tay cho Soja. Đợi Soja về, ông sẽ nói rõ với Soja về việc Lashima đã giúp, để Soja biết mà trân trọng, sau này đừng gây chuyện nữa. Ông còn đứng ra đảm bảo, mong Lashima nể mặt ông mà bỏ qua lần này. Con trai lớn lại tiếp tục nói, anh hứa với Lashima, chỉ cần cô bỏ qua cho Soja, anh sẽ cố kiếm tiền, xây cho Lashima một căn nhà bên cạnh. Đợi nhà xây xong, Lashima sẽ dắt con chuyển ra ở riêng, như vậy sẽ ít chạm mặt Soja hơn, cũng tránh được va chạm. Lúc này Lashima bắt đầu dao động. Cô hỏi con trai lớn, trước đó anh còn nói không đủ tiền, vậy lấy đâu ra mà xây nhà? Con trai lớn nói, anh sẽ tìm cách nhờ bạn bè giúp, chỉ cần Soja được thả ra chăm song sinh, anh sẽ ra ngoài tìm người xoay sở. Nhưng Lashima nói, cô thấy con trai lớn đang hứa cho có, nên cô không tin. Lashima bảo con trai lớn cứ đi vay bạn bè xây nhà trước, xây xong rồi mới tính chuyện cho Soja về. Con trai lớn nói, Lashima làm vậy hơi quá đáng. Ông bố chồng cũng sẵn sàng đứng ra bảo đảm cho con trai lớn, chỉ cần Lashima chấp nhận bỏ qua cho Soja, thì con trai lớn sẽ lo tiền để xây nhà cho Lashima, thậm chí ghi tên căn nhà đó đứng tên Lashima. Đúng lúc này, điện thoại ông bố chồng reo lên. Con trai lớn đưa điện thoại cho ông nghe, là Maria gọi đến. Cô ấy báo nhà bị dò đường ống nước, mà ông bố chồng là chủ nhà,
nên muốn ông qua sửa giúp. Ông bố chồng đồng ý luôn và nói lát nữa sẽ qua ngay. Thật ra, chuyện này làm ai cũng khó hiểu. Người trong nhà thì cãi nhau vì chuyện nhà cửa, ngày nào cũng căng thẳng. Còn ông bố chồng lại để Maria ở miễn phí. Đồ đạc hỏng hóc gì, cũng gọi ông tới sửa. Cúp máy xong, con trai lớn nói với ông bố chồng, nhân lúc sửa ống nước, thì cho Maria dọn đi luôn. Như vậy khỏi phải lo tiền xây nhà nữa. Ông bố chồng nói, làm người phải giữ lời, đã hứa cho Maria ở 3 năm, thì nhất định phải làm đúng, không thể nuốt lời được, không là sẽ mang tiếng với người ta. Con trai lớn nói, Maria đang ở nhà của anh, mà còn không trả tiền thuê. Chỉ cần ông gật đầu, anh sẽ đi bảo Maria dọn ngay, rồi để Lasima chuyển qua đó ở. Nhưng ông bố chồng nói, sau này con trai lớn không được nhắc chuyện đuổi Maria nữa. Căn nhà Maria đang ở là ông cho con trai lớn, nên chuyện đó vẫn là ông quyết. Ông bố chồng gọi Lasima sang phòng bên, rồi nói với cô ấy, không phải ông không muốn đuổi Maria đi, để Lasima chuyển qua ở, mà là ông không thể làm vậy. Giờ con trai lớn đã hứa xây nhà cho cô. Ông cũng thấy yên tâm hơn, vì con trai lớn cũng lớn rồi, lại cưới cả Lasima và Soja, thì cũng đến lúc tự lo tiền xây nhà. Ông nói, căn nhà này và cả nhà Maria đang ở đều do ông xây, nên con trai lớn cũng nên xây 2 căn, để Lasima và Soja ở riêng, như vậy sẽ bớt mâu thuẫn hơn. Con trai lớn mang giấy bút tới, anh bảo Lasima viết giấy bỏ qua, nhưng Lasima hất luôn tờ giấy đi. Con trai lớn lại tiếp tục khuyên cô ấy. Anh nói, chỉ cần Lasima chịu bỏ qua cho Soja, anh sẽ bắt tay vào chuẩn bị chuyện nhà cửa ngay. Ông bố chồng nhặt tờ giấy lên, đưa lại cho Lasima, nhưng cô ấy vẫn không nhận. Con trai lớn đành cầm lấy, rồi nói Lasima hãy tin anh thêm một lần. Anh bảo đảm sau khi Soja về, sẽ không làm phiền Lasima nữa. Nếu Soja không làm được, thì khi đó sẽ xử lý tiếp. Lúc đó đưa Soja vào lại cũng chưa muộn. Lasima nghe lời cam kết đó, cuối cùng mới chịu nhận giấy bút và bắt đầu viết giấy bỏ qua. Một lúc sau, giấy đã viết xong. Lasima đưa cho ông bố chồng. Ông xem qua vài dòng, rồi nói Lasima cứ yên tâm, ông sẽ đứng ra giải quyết, đảm bảo sau khi Soja về, sẽ không gây chuyện với Lasima nữa. Ông bố chồng cầm giấy ra gặp con trai lớn, rồi bảo con trai lớn cần ở nhà chăm song sinh, còn chuyện đi đón Soja, ông sẽ tự đi, vì ông cũng tiện ghé Maria một chuyến, để sửa ống nước cho cô ấy. Con trai lớn nói, anh lâu rồi chưa qua căn nhà đó, anh muốn đi sửa ống nước, tiện xem lại nhà của mình. Nhưng ông bố chồng từ chối. Ông nói Maria không thích người lạ tới, mà ông đã nhận lời sửa giúp rồi, nên để ông đi là hợp nhất. Chuyện sửa ống nước, ông sẽ tự lo. Nghe vậy ai cũng hiểu, ông đâu chỉ đi sửa ống nước. Con trai lớn nói, anh chỉ qua xem nhà thôi, không làm phiền Maria. Ông bố chồng lập tức nổi nóng, ông chỉ thẳng vào con trai lớn và cảnh cáo, nếu con trai lớn chưa được ông đồng ý, mà lén qua xem nhà, để ông biết được, thì ông sẽ thu lại căn nhà đã hứa cho. Con trai lớn sẽ không còn quyền với căn đó nữa, chỉ vì muốn chiều Maria mà ông làm cả nhà đều khó xử. Nói xong ông chống gậy chuẩn bị đi. Con trai lớn chạy theo hỏi ông, khi nào ông quay lại. Ông nói, sẽ qua Maria sửa ống nước trước, xong rồi mới đi đón Soja. Con trai lớn bảo ông đi đón Soja trước, để Soja về trông song sinh. Nhưng ông nói, đón Soja không quan trọng bằng sửa ống, ông sẽ đi sửa ống trước. Con trai lớn không thuyết phục được, nên cũng thôi. Cuối cùng ông bố chồng lại đường đường chính chính. Ông bố chồng chống gậy sang chỗ Maria để nói chuyện. Con trai lớn ở phòng khách hỏi bà mẹ chồng, hồi trước ông bố chồng cho Maria vào ở trong căn nhà đó, sao bà mẹ chồng không ngăn lại? Bà mẹ chồng nói, lúc Maria thuê nhà, bà ấy hoàn toàn không hề biết, đến khi hay chuyện thì đã muộn rồi. Bà ấy cũng từng làm ầm lên, nhưng chẳng được gì, còn bị ông bố chồng đuổi ra ngoài, thế nên bà ấy mặc kệ luôn. Bà ấy nói, ông bố chồng sức khỏe cũng không tốt, cứ để ông muốn làm gì thì làm. Con trai lớn cũng vào phòng theo, ngồi nhìn hai bé song sinh ngủ. Con trai lớn quay ra phòng khách, nằm đúng chỗ ông bố chồng hay nằm, rồi tự lẩm bẩm. Anh nói, phải tìm cách cho Maria dọn đi, để lấy lại căn nhà. Như vậy, anh sẽ không phải đi vay bạn bè để xây nhà nữa. Lasima nghe thấy hết, cô ấy nói với con trai lớn, anh không đuổi được Maria đâu, vì Maria có ông bố chồng đứng ra bảo vệ. Mối quan hệ của hai người đó không đơn giản. Giữa cô ta với ông bố chồng chỉ là chuyện nhà cửa thôi. Hơn nữa Maria còn không trả tiền, nên chắc đuổi đi cũng không khó. Lasima bảo anh, ông bố chồng cho Maria ở miễn phí, thì bản thân
đã có vấn đề rồi. Chắc chắn ông bố chồng nhận được lợi ích gì đó. Nếu không có lợi, thì sao lại cho ở miễn phí chứ? Nghe tới đây con trai lớn mới hiểu ra. Anh hỏi có phải ông bố chồng thích Maria không? La Sima bảo con trai lớn đừng nói ra. Ba mẹ chồng ở đó, trong lòng hiểu là được rồi. Sợ ba mẹ chồng nghe thấy, nên họ ra sân nói tiếp. Con trai lớn nói, ông bố chồng tuổi đã lớn vậy, sao vẫn có thể làm chuyện khó coi như thế? Nếu hàng xóm mà biết, thì ông không sợ bị cười, sao? La Sima nói, anh thấy ông bố chồng như vậy là mất mặt, thế còn anh cũng đâu khác gì, anh chẳng phải cũng cưới xô ra sao? Con trai lớn nói, mình không giống ông bố chồng, vì anh còn trẻ. La Sima nói, chuyện anh cưới xô ra thì thôi, cô ấy cũng không truy nữa, nhưng chuyện anh đã hứa xây nhà cho cô ấy, nhất định phải làm đúng lời. Chuyện đuổi Maria, để giành lại nhà coi như thất bại rồi, vì những gì ông bố chồng nói hôm nay đã quá rõ ràng. Maria gần như là bồ nhí của ông bố chồng. Ông bố chồng sẽ không cho ai đuổi Maria đi. Vừa nãy con trai lớn còn ôm hy vọng đuổi Maria, nhưng nghe La Sima nói xong, anh cũng không dám làm nữa. Còn La Sima thì bắt đầu thúc con trai lớn làm đúng theo thỏa thuận trước đó, chuẩn bị tiền để xây nhà cho cô ấy. Nhưng con trai lớn lại nói, mình không đủ tiền, kêu La Sima chờ thêm. La Sima nói, lúc anh bảo tôi viết giấy bỏ qua, ANH hứa rất chắc chắn. Anh nói chỉ cần tôi bỏ qua cho Soja, để Soja được về lại, thì anh sẽ xây nhà cho tôi. Giờ ông bố chồng đã cầm giấy đó đi đón Soja rồi. Anh lại nói khác đi sao? Nếu anh đổi ý, tôi sẽ đi tìm ông bố chồng ngay, để lấy lại giấy bỏ qua. Con trai lớn sợ La Sima thật sự đi tìm ông, nên vội nói anh không hề đổi ý. Chỉ là tiền đúng là chưa đủ để xây nhà, nhưng anh sẽ tìm cách, anh sẽ đi vay bạn bè. Xin La Sima cho anh 2 ngày, nếu anh không làm được, thì xử lý Soja tiếp. La Sima nói, tôi không cần biết anh nói thật hay không, tóm lại ông bố chồng cũng đã hứa với tôi rồi. Nếu mấy người lừa tôi sẽ làm đúng như đã nói, lần nữa xử lý Soja. Con trai lớn nói, anh hiểu rồi. Anh bảo La Sima bình tĩnh một chút, để anh nghĩ xem cách vay tiền. Khi La Sima dọn sân, con trai lớn lại thấy tiếng động hơi lớn, làm anh khó nghĩ, cản trở anh suy tính. La Sima nói, nếu anh thấy phiền, thì vào phòng khách ngồi, sân bẩn quá rồi, cô ấy buộc phải dọn cho sạch. Con trai lớn nói, nếu vậy anh sẽ giúp cô ấy dọn luôn, dọn xong sân, rồi anh nghĩ tiếp chuyện kia. Hai người cùng nhau dọn sân. La Sima nói với con trai lớn, cô ấy biết chuyện xây nhà khiến anh áp lực, nhưng cô ấy muốn anh nhớ, tất cả nhà họ đang ở đều là của ông bố chồng. Nếu họ không có nhà riêng, thì ông bố chồng có thể đuổi họ bất cứ lúc nào. Con trai lớn nói không thể nào, anh là con ruột của ông bố chồng, sao ông lại đuổi anh được? La Sima bảo con trai lớn thử nghĩ xem, họ cãi nhau mỗi ngày vì chuyện nhà cửa, vậy mà căn nhà từng cho anh, ông lại lấy về, rồi cho Maria ở miễn phí. La Sima cầm kéo, tỉa tóc cho hai bé song sinh. Dù Soja hay gây chuyện, nhưng bọn trẻ thì vô tội. Tóc bọn trẻ đã dài quá rồi, che cả mắt luôn, mà Soja lại chẳng hề để ý, chỉ suốt ngày ở nhà gây rắc rối thôi. La Sima tỉa tóc cho hai bé song sinh xong, cô ấy lại mang quần áo của hai bé đi giặt. Con trai lớn cũng cảm động trước sự tử tế của La Sima. Lúc La Sima giặt đồ, con trai lớn cũng đứng cạnh phụ một tay. Anh còn hứa nhất định sẽ xây nhà cho La Sima. Đúng lúc này, ông bố chồng đưa Soja về nhà. Ông bố chồng nói với La Sima, mọi chuyện đã nói rõ với Soja rồi, từ nay phải sống hòa thuận, không được gây căng thẳng nữa. Con trai lớn bảo ông bố chồng vào phòng khách nghỉ đi, chỉ cần Soja không gây chuyện thì chẳng ai làm khó cô ấy cả. Soja nghe vậy, liền lao tới tát con trai lớn một cái. Cô ta nói, mình mới rời nhà có chút thôi, anh đã thân thiết với La Sima rồi. Cô ta còn hất đổ chậu đang giặt đồ, nói không cho La Sima giặt đồ cho con mình. Soja đúng là chẳng thay đổi gì, vừa về đã gây chuyện. La Sima nói với ông bố chồng, ông thấy chưa, không phải con muốn gây chuyện, mà là Soja cứ nhằm vào con. Soja nói, La Sima tự ý giặt đồ cho con cô ta, vậy là La Sima sai. Soja đúng là hết đường nói rồi. Ông bố chồng không nên đưa Soja về, cứ để cô ta ở lại đó thêm thời gian. Con trai lớn cũng rất bực, anh nói, Soja thật quá đáng, anh còn hối hận vì đã đưa cô ta về. Hôm nay cô ta muốn con trai lớn phải giải thích cho rõ ràng, có phải con trai lớn và La Sima hợp sức đưa cô ta đi cải tạo không? La Sima nói, cô bị đưa đi là do tự mình gây ra, nếu cô còn gây chuyện nữa, tôi vẫn sẽ gọi người tới xử lý. Ông bố chồng hỏi Soja,
trên đường về đã nói rõ rồi mà, sao giờ lại đổi ý? Soja nói, họ mới là người kiếm chuyện trước, tại sao lại giặt đồ cho con của cô ta? Từ nay không ai được giặt nữa. Soja cứ làm ầm lên, khiến con trai lớn lại bực thêm. Soja đúng là vậy đó, mới được ông bố chồng đưa về, đã quay lại kiếm chuyện ngay. Lần này, cô ta mất hết niềm tin của mọi người rồi, cũng chẳng đáng để ai thương nữa. Lashima nói Soja không hề hối lỗi. Tôi nể mặt ông bố chồng và con trai lớn, mới bỏ qua cho cô, để cô được về sớm. Vậy mà cô không trân trọng, còn quay lại trách móc ngược. Con trai lớn bảo Soja mau về phòng, từ giờ sẽ không ai giúp trông song sinh nữa. Soja nói, từ trước đến nay, tôi chưa từng nhờ ai trông chúng, là các người tự bám lấy mà làm thôi. Lời Soja nói nghe thật cay nghiệt, người bình thường khó mà nói ra như vậy. Ông bố chồng thấy Soja bỏ đi, thì bảo cô ta về phòng ở yên với song sinh, đừng ra ngoài nữa. Nhưng Soja lại ra phòng khách, bảo bà mẹ chồng đưa song sinh cho cô ta, còn dặn từ nay không có sự đồng ý của cô ta, bà mẹ chồng cũng không được bế con. Bà mẹ chồng nói, tưởng bà muốn bế lắm sao, tốt nhất sau này đừng bắt bà trông nữa. Ông bố chồng nghe thấy cuộc nói chuyện, ông nói với Soja, cô đã làm phật lòng cả nhà rồi, sau này xem còn ai giúp cô trông song sinh nữa. Soja nói, cô ta không cần ai giúp, tự mình chăm được. Nói xong cô ta vào phòng, ông bố chồng cũng đi theo. Soja bế song sinh lên hôn một cái, rồi nói mong các con mau lớn, để cùng cô ta đối phó người trong nhà. Ông bố chồng bảo Soja im đi, hỏi trong nhà ai là người xấu chứ? Sao cô lại dạy con như vậy? Cô còn chút lương tâm nào không? Rồi Soja lại phát hiện, tóc của song sinh đã bị tỉa, nên hỏi ông bố chồng có biết không? Ông bố chồng nhìn song sinh rồi nói không biết. Ông bố chồng hỏi bà mẹ chồng, vụ tóc song sinh là sao? Bà mẹ chồng nói con trai lớn và Lashima thấy tóc bọn trẻ dài quá, còn che cả mắt, nên mới tỉa gọn cho các bé. Soja nói, ai cho họ tự ý cắt tóc song sinh? Tóc này cô ta cố ý để dài. Giờ cô ta sẽ đi hỏi Lashima, có phải Lashima bày ra không? Bà mẹ chồng nói, họ tỉa tóc cũng là có ý tốt, tóc song sinh dài quá rồi, làm ảnh hưởng tầm nhìn của con, cô không tự tỉa cho con, người khác giúp thì sai ở đâu chứ, đừng gây căng thẳng nữa. Nhưng Soja nói không được, cô ta nhất định phải hỏi cho rõ, phải làm ra lẽ. Lúc này song sinh quấy khóc, chắc là đói rồi. Soja bế một bé lên cho bú, cô ta còn trách mọi người làm gì vậy, song sinh đói mà cũng không biết cho ăn. Lashima thúc con trai lớn lo tiền xây nhà cho cô ấy, cô muốn rời khỏi đây, sống riêng với Soja. Con trai lớn nói, anh đã gọi hỏi bạn bè rồi, ai cũng giống anh, đều không có tiền, nên bây giờ vẫn chưa thể xây nhà. Lashima nói con trai lớn lại lừa cô ấy lần nữa, từ nay cô sẽ không tin anh nữa. Con trai lớn nói, anh thật sự muốn xây nhà cho Lashima, anh cũng muốn sống tách khỏi Soja, vì những việc Soja làm dạo này, anh cũng không chịu nổi nữa. Anh còn muốn xây nhà hơn ai hết, nhưng lời hứa xây nhà của con trai lớn vẫn chưa làm được. Lashima quay sang nói với ông bố chồng, trước đó chính ông đã đứng ra đảm bảo, chỉ cần Soja về lại nhà, ông sẽ chắc chắn con trai lớn xây nhà cho cô. Giờ con trai lớn không giữ lời, nên cô muốn ông đứng ra giải quyết. Ông bố chồng chỉ vào con trai lớn nói, hứa với Lashima thì phải làm cho xong, làm chồng thì phải có trách nhiệm. Con trai lớn nói, không phải anh không muốn xây nhà, mà là anh thật sự không có cách. Ông bố chồng nói, không có cách thì phải nghĩ cách, chứ không thể để ông phải gánh tiếng thay con trai lớn. Con trai lớn nói, nếu không phải ông đem nhà của con cho Maria ở, thì đã không ra nông nỗi này. Chuyện này ông cũng có liên quan, một là ông đuổi Maria đi, hai là ông giúp con xoay tiền xây nhà. Ông bố chồng nói, yêu cầu đó ông không làm được, con trai lớn đã là người lớn rồi, không thể cứ trông chờ vào ông mãi, việc của mình thì tự giải quyết. Con trai lớn lại tiếp tục nói với ông bố chồng, anh nói căn nhà kia nhiều phòng, Maria ở cũng không hết, nếu không thể đuổi Maria, thì xin Maria nhường ra một phòng, cho Lashima sang ở tạm. Ông bố chồng nói, nếu Lashima sang đó, sẽ làm phiền cuộc sống của Maria. Lý do của ông nghe rất hợp lý, có lẽ ông sợ Lashima sang ở, thì ông sẽ không tiện lại qua trò chuyện với Maria nữa. Con trai lớn tức giận nói, ông bố chồng quá ích kỷ, bảo ông hãy nghĩ cho anh một chút. Cuộc nói chuyện này cũng bị bà mẹ chồng và Lashima nghe thấy, nhưng cả hai đều im lặng, bà mẹ chồng chắc cũng hiểu chuyện của ông. Soja bế song sinh ra ngoài, rồi lại trách Lashima và con trai lớn, hỏi tại sao lại tỉa tóc cho song sinh. Con trai lớn và Lashima lên tiếng phản bác cô ta, Soja thật sự quá cực đoan,
Tóc song sinh che cả mắt rồi. La Sima tốt bụng tỉa gọn giúp, mà Soja lại nghĩ là có ý xấu. Soja còn buông lời khó nghe. Con trai lớn tức quá, liền quát lại, hỏi cô ta có biết phân biệt đúng sai không. Ông bố chồng cũng tới nói Soja, La Sima tỉa tóc cho con là có ý tốt, sao cô lại nói những lời như vậy? Soja nói, song sinh là con của cô ta, cô thích để tóc dài cho con, không cần con trai lớn. Với La Sima xen vào, con trai lớn bước tới bảo Soja im đi, nếu còn nói nữa thì sẽ bị xử lý. Rồi con trai lớn còn nói với La Sima, từ giờ dù có rảnh, cũng đừng đụng vào việc chăm song sinh nữa. Ngay lúc họ đang nói chuyện, Soja lại lao tới gây sự với La Sima, bắt La Sima đền tóc cho song sinh. Soja lại bắt đầu nói chuyện vô lý, tóc đã cắt rồi thì đền kiểu gì được. Con trai lớn nói, Soja đang cố tình gây chuyện. Soja bảo con trai lớn đừng xen vào, đây là chuyện giữa cô ta với La Sima. Ông bố chồng bảo Soja đừng làm ầm lên nữa, nhưng Soja vẫn không chịu dừng. Cô ta lại quay sang gây sự với con trai lớn, bảo con trai lớn đuổi La Sima đi, vì La Sima cứ làm hỏng kế hoạch của cô ta. Để Soja chịu yên một chút, con trai lớn dùng cách khá mạnh để chặn Soja lại. Lúc này Soja mới chịu im hơn. Hóa ra, cô ấy cũng biết sợ bị đi cải tạo. Con trai lớn nói với La Sima, nếu sau này Soja còn tiếp tục làm khó cô, thì cô cứ xử lý giống như cách anh vừa làm. Soja đi tới nói với con trai lớn, nếu các người dám bắt nạt tôi cũng sẽ gọi cảnh sát đến, để họ đứng ra xử lý giúp tôi. Con trai lớn nói lại với Soja, cô còn dám gọi cảnh sát à? Lần nào cũng là cô gây chuyện trước, nếu cô gọi họ tới thật, thì chắc họ sẽ đưa cô đi luôn. Nếu Soja không tin, thì cứ gọi ngay bây giờ, xem tới rồi họ sẽ xử lý ai. Soja lại cố đổi sang chuyện khác, cô ta kéo La Sima đi chỗ khác. Cô ta nói, chỉ cần La Sima rời đi, thì cô ta sẽ không làm ồn nữa. Mọi người đang ngồi nói chuyện, Soja đi tới nói với con trai lớn, cô ta làm mất 50 triệu, hỏi có phải con trai lớn lấy không? Con trai lớn nói không phải anh. Bà mẹ chồng nghe Soja nói mất tiền, cũng bảo mình không thấy gì. Soja lại hỏi ông bố chồng có thấy không? Ông bố chồng nói càng không thấy, bảo Soja vào phòng tìm lại cho kỹ. Một lúc sau Soja lại đi ra, cô ta nói 50 triệu đúng là bị mất rồi, và mất ngay trong nhà, chắc chắn có người đã lấy. Cô ta đòi kiểm tra từng người. Con trai lớn bảo Soja tìm lại kỹ thêm lần nữa, không ai lấy tiền của cô đâu, có thể cô để đâu đó rồi quên. Soja nói, cô nhớ rõ chỗ để tiền, không thể nhầm được. Soja chỉ từng người rồi hỏi, nếu ai cầm tiền thì trả lại, cô ta sẽ coi như chưa có chuyện gì, còn không thì cô ta sẽ gọi cảnh sát, đợi họ tới thì sẽ rất phiền. Ông bố chồng nói, cứ gọi tới cũng được, ông dám chắc không ai lấy cả. Soja nói, nếu không ai lấy, thì cô ta biết ai là người lấy rồi. Nói xong Soja đi ra phòng khách, cô ta bắt đầu nghi La Sima. Soja gọi La Sima lại gần, bắt cô trả lại 50 triệu. La Sima nói, cô không hề thấy số tiền đó, bảo Soja đừng đổ oan. Soja nói tiền bị mất, những người khác đều không lấy, thì chắc chắn là La Sima lấy, bảo cô mau lấy ra. La Sima nói với Soja, cô thật sự không lấy, nếu Soja không tin, thì cứ kiểm tra. Soja nói, chính La Sima đã giấu rồi, nên kiểm tra cũng không ra. Con trai lớn đi tới, anh hỏi Soja, trước đây cô từng nói 50 triệu đã gửi vào thẻ rồi, đổi sang thẻ luôn rồi, giờ sao lại nói bị mất tiền? Có phải cô cố tình mượn chuyện mất tiền để gây khó dễ cho La Sima không? Soja lại hất tay con trai lớn, nói con trai lớn nhớ nhầm rồi, cô ta chưa hề gửi tiền đi đâu cả, tiền là bị La Sima lấy mất, bắt La Sima trả lại. Con trai lớn nói, lần trước chính cô còn đưa thẻ cho tôi xem, giờ lại bảo La Sima lấy tiền của cô, rõ ràng cô đang nói vô căn cứ. La Sima cũng bức xúc phản ứng lại, nói Soja quá đáng thật, lúc nào cũng cố tình gây chuyện với cô.